cho xong trên đu nó to là nè trên nó nó yếu tố số cậu đây của cho giống chúa của chè còn ít như lâu sau này về đây cho mỗi giấc ống nó nè chè lông đa ta lông sống lông đồng đa ta rồi chè trên đu nó lo là đó cho giống giống này giờ nó chê đây tao cho rau lò lại tao muốn là cho đây nè cho đây có giống có sao mà cho chê yếm bác ấy có rau bao gì á cho rau nó mà cho organic xí mà cho giống gì à là ta là chê của em mất cho đây rau này mà đi demonstrate cho bé là chê của cho rau bao trong trà nữa nè chị cho rau nó bà ta này cứ bỏ cho của đây tàu của lúa va này chị của yo mó cho là một quấy kho rau bao chia tàu nó. These are my freshly picked mustard green from my garden. I am going to demonstrate how I make monk pickled mustard green. After washing all the vegetables, I am going to cut them into a bowl, and I like to cut the mustard green slanted. Ý nhà thầy của cho rau ít nhiều gì đi nó nữa, ít nhiều gì đi nó chè cái nhà thầy đi chào là có lại có thể đồ cũ nó chè của nhà thầy có ít nhiều gì đi nó nữa. Cut them a little bit slanted like this. Okay, I'm all done cutting the mustard green, and I'm going to add cold water from the sink, fill up water into the bowl of mustard green up to the level of the mustard green. Nó chỉ lại ta cho rau chỉ cũng cho đây chiên được cái nữa là một trâu cho rau nó có chiên gạo nó nè. I am going to soak the mustard green in salt water for about 45 minutes to an hour before moving on to the next step of making pickled mustard green. Cũng cho đây chiên nó cho rau chỉ cũng chỉ cho chế nữa, với cho đen chế nữa. So with this much mustard green, I think I'm going to use about 2 tablespoons salt. Cú cho rau ít tay bỏ như nó chè cú chỉ chế thắt trả đi or maybe I do 3 tablespoons. Đi bay đi nè, 3 tablespoons chế á. Then just mix in the vegetable together in the water. This is cold water. Giờ có cho đi bay đi ăn chế bay tablespoon chế đi cho rau bầu đi cũng quan trọng nó nè. Chế mua shít tỏ ok mà cho đây nó. The reason I am soaking the mustard green in salt waters is to wilt the vegetable. Có em muốn cho rau nó là một rau cho đen chế nó kể cho rau có ba cho rau này ít nhục tu rau ở đây cũng rua nữa. The mustard green has been soaked in salt water for about an hour, and I am going to proceed to the next step. Cú cho rong chúa nó chè tứ trâu cho đen chế tao ít sơ mong rồi nè, chè chuẩn gì chè cú cho qua thành tẩm đây nó. So I am going to drain the mustard green in a colander. Cú em bò cho rong nó xí đây nè, bò cho rong nó cho là một trâu lúc sát là nó xí đây á. Put the drained mustard green back into the bowl. Pour this back into the bowl.
Giờ dùng mỗi chút dấu nên chuột cho cá cho lúc tại kia nè. The mustard green is still salty. Nên chẳng đơn chế lon từ cho cuốn chế của tác của trâu á. Chẳng đơn nữa nè. Next, I am going to massage the salted mustard green. Oli hai á, cho dấu nó nên chẳng đơn chế lon từ cho đinh chế của trâu. Chế xuân gì mà chế của em rùa nè. Just gently massage the mustard green. Mà ở đây xí là mò cho dấu nó nè. Okay, that should be good. Really nice, isn't it? And then I am going to rinse it with cold water because I have massaged the mustard green and it has created some bitter juice at the bottom. So I want to rinse the bitter juice out of the salted mustard green. Vì đây của tôi muốn mò đi nó chè, tôi vào tàu ít cho quân chỉ làm để cho giống chúa nó là nó chỉ là vì nó của theo cho đây chỉ là một trâu ít lử gì đó. Rinse it. Much of trâu nó nè. Rinse the bitter juice from the mustard green. Much of trâu này cần chúa cho của chỉ để cho rau mà. Okay, and then drain it again in the colander. Để cho ăn món to là một đôi sát chỉ cả xịt đây nè. Okay, return the mustard green back into the bowl. Để cho ăn một cho rau nên chúa lại chết rồi nè. This is the final massage of the mustard green. Rau nó chỉ rau cơn cầu or your mò cho rau nữa nè. So I am adding about 2 tablespoons of salt. Trên đó nó cũng yên sĩ li a tablespoon chế cho rau của your mò nè. And then about half teaspoon sugar. In that teaspoon bịch tha nè. About half teaspoon MSG, then I in that teaspoon of bánh nọ. Okay. Then I'm going to gently massage the mustard green with the seasoning together. Trên đó nó mà rùa nữa, ở đây xí mà rùa, mò cho rau nó ok rồi cho khổng phá nữa nè. The reason you want to massage the mustard green gently because you do not want to do it too hard to bruise the mustard green. Khó ấy có tao mà rùa nó mà có chỉ xa xí rồi ta rong rùa để nó để cho rong trong ta để chỉ rong câu rồi nè. Để thế thì mà rùa nó ấy có rau thì chỉ trong thế chỉ bò nè. This is good. Lina sẽ tàu nè. I am going to put it in the container. Để một cho đầu hút thông nè. I'm going to use all of the juice. Yo tan cho cô nè, yo tan cho cô sao cho cá nè. After putting the mustard green in the container, I want to add some cold water from the sink. Yo tông chỉ cho đây chia cho được cái đây nó là một trâu cho rau nữa nè. You want to add water right to the level of the mustard green. Cho đây chia nó là một gì đó cho rau chúa nó có gì thì cho rau xí này. You see bubbles are forming, so just scoop out the bubbles.
có bỏ chấm bùa thấu con gì cho đây tôi cho rau nó nè chế mỗi chấm bùa nó mà gì tờ sữa mà một điều gì tờ chấm bùa nó. Finally, the rice that I prepped earlier, chế khó cân cầu nó cho món nè. The rice is going to help ferment the mustard green to make it sour. Khó và cú sĩ cho món nó chế giờ là mua bá và có cho rau của nó câu nè. I just going to let the rice sit in the middle. Cú cho món nó ít hơn một trò hộp lớn đỡ lưu container li nó xứ nè. That's about it. About nó xứ. Mỗi ít lúc hầu là một cơ khó nữa. And I like to put my container in a plastic that would help keeping all the airs in the container to make the fermentation process quicker. Cũng như mấy lúc nào nó cho là một thì kia lúc thông thì nói một câu khó nữa. Để còn mình chỉ thốt đi ba li thế đi baอยู่จนrau nó câu có sai thế có rong á. Okay, I'm going to let my container sit here to let it ferment for about 2 days. This is fall season in Minnesota, and I think 2 days should be good. In the winter time, it should be about 3 days. Cú tao cho câu chỉ cú kia rong đó nó yêu sĩ thắt trả li ở nông chế tây rong cho câu lợ vì tây ta xin nó giờ lúc chạy lông đồng rừng phò nhá trong Minnesota nè giờ tây chạy đu nó chế sĩ hợp lý bấy nông tây sĩ ta xin nó chế nhà ở nông yêu rong lợ cú cho câu nó chế tứ tầng tao ở nông câu lợ nè chế mà nó yêu mua thấy the pickled mustard green has been fermented in this bucket for 2 full days, and I am going to open up. Thầu cũng mất thấy ta chê, nhiều mất cho hồ túi nhìn nè. Okay. So here it is. I am going to scoop out the rice. Quý mua cho món nó chạy tàu nè. Cho khó của chị nhà cho món nó sâu của cho rau non tàu nè. I usually do not like the rice mixing with the mustard green, so I am dishing out the rice. It was only to help make the mustard green sour. So after I remove all of the rice out of the mustard green, I like to mix it together. Tỏ cá và cụ chạy cho mỏ ta rồi nè, cụ thâu cho mỏ chạy ta rồi chê. Của nhà mua và đo kia ok nè cho can gì rồi nè mất đo kia ok đi nó. I have put the mustard green here in the refrigerator for a couple days after I open up and remove all the rice from the top. Cú tao cho câu nó nè nó y thầu tao on nó cú tận chiên đợi chè mới cho mỏ chạy ta cú từ mỏ một giờ hậu tôi nhìn tao on nó là nè. Smells very good. I normally like to add thinly sliced ginger into my mustard green. Cũng nhẹ lấy cho cái nhẹ liền nó cho là một sầu của cho rau câu nữa. And then also fresh hot chili pepper. Thia lấy cho quạt giòn chỉ nó sầu thia. And then I would mix it together. After I mix it together, I am going to keep it in the refrigerator and only serve what I need in a bowl or in a plate. Tỏ cá cũng chỉ cho kia cho cô xó đi nó giống ta lời chè cũng muốn cho cá một số một túi nhìn nè. Chè thầu tư cũng non bảo ly trà cũng mà ly thâu bảo ly đỡ lắm no xưa. Chắc của cho rau chủ nhân chúa chỉ rong câu vậy, chủ nhân chúa rong câu nữa. This is monk pickled mustard green made from freshly picked mustard green from my garden. The nói giờ của cho rau câu nữa, và lọn tờ cho rong chúa của cho tọ lưu vạ để chia liỏ. Thank you for watching me living today, demonstrating how to make monk pickled mustard green. We will see you next time. Goodbye.
I am drooling already. Có nhiều từ lò còn tệ nè. Very delicious, very crispy, crunchy, sour and fresh. Cá hiện li nè, cho gió câu nó tông kín của chiếc cheese nè.